12.300 tệ. Đây đúng là món hời từ việc trọng sinh mà. Giang Miên cái đồ ngu ngốc đó cứ thích làm màu, bày đặt thanh cao. Giá rẻ mới là chân lý duy nhất nhé. Giám đốc Lý, số tiền này ông định xử lý thế nào? Đương nhiên là Mai bảo phòng tài vụ nhập quỹ rồi. Đây đều là lợi nhuận của xưởng mà. Tô Nhu cười lạnh một tiếng, ngón tay lướt nhẹ trên xấp tiền mặt. Nhập quỹ á, tiền này mà vào sổ sách công thì công lao thuộc về ai? Ông thì chịu rủi ro, vất vả cực nhọc. Cuối cùng trong sổ công trạng lại ghi tên Vương Hưng Đức. Đến lúc đó ông ta thăng quan tiến chức, còn ông vẫn mãi là cái gã phó giám đốc, bị ông ta đè đầu cưới cổ thôi. Sắc mặt Lý Đức Phát khó coi hẳn, ánh mắt tham lam dán chặt vào đống tiền. Này, ông nhìn xem, chúng ta dùng vài vụn thanh lý. Trên sổ sách sớm đã tính là hao hụt rồi. Đã là rác thải, thì tiền bán được coi như không tồn tại. Đúng thế, tiền này là mồ hôi nước mắt, là rủi ro chúng ta gánh vác. Mắc gì phải làm bàn đạp cho lão Vương Hưng Đức đó chứ. Cứ gói lại cất đi, đồ ai mà tra ra được. Đợi đến khi ông lật đổ được Vương Hưng Đức, rồi từ từ rửa sạch số tiền này, nó sẽ trở thành bảo vật gia truyền của nhà họ Lý ông. Tiểu Nhu, cô cứ yên tâm, tiền này có phần của cô. Tối nay bảo xưởng tăng hết công suất. Đống vải vụn trong kho phải tẩu tán hết trong 3 ngày. Mấy cái phẩm nhuộm với hương liệu đó cho nhiều thế có sao không? Thì có làm sao đâu. Đám dân đó da dày thịt béo, cứ rẻ là được. Có khoác bao tải lên người chúng nó cũng sướng. Đây gọi là vải hương thơm, có chút mùi, thế mới là công nghệ cao chứ. Đêm khuya thanh vắng, Lý Đức Phát và Tô Nhu chật vật vác mấy bao tải nặng trịch, lẻn ra từ cửa sau, lao thẳng ra chiếc xe jeep ở đầu ngõ. Sáng sớm hôm sau, bầu trời huyện Lý âm u, không khí ngột ngạt đến khó thở. Mọi người đừng vội, xưởng chúng tôi đã tăng ca suốt đêm qua. Hàng hóa bao la, mua được là hời đấy. Mặc cái này vào, bà con sẽ là người nổi bật nhất phố luôn. Tránh ra, tránh hết ra cho tôi. Quần áo này có độc. Quần áo này có độc bà con ơi. Tôi đúng là tin lời cô, mới mua cái loại áo hương thơm này cho mẹ tôi. Kết quả mặc chưa được bao lâu, trên người như có hàng vạn con kiến cắn xé. Đây mà là quần áo à? Đây là thuốc độc thì có. Trả tiền đây, không trả tiền, hôm nay tôi dẹp luôn cái sạp của cô. Trên cổ bà cụ đầy những nốt đỏ và mẩn ngứa. Nhìn mà phát khiếp. Gào cái gì mà gào? Ai mà biết các người bị làm sao? Quần áo này chúng tôi bán hàng trăm chiếc rồi. Sao tự dưng mỗi bà bị? Tôi thấy bà định tới đây ăn vạ thì có. Cái cổ kia bao nhiêu ngày chưa tắm rồi. Kết bám đầy da, cạo chắc cũng được 2 cân ấy chứ. Đây là vải công nghệ cao của Càng Thơm đấy, dành cho người sành điệu mặc. Đám các người ngày thường ở bẩn, người ngừa ngày dị ứng lại đổ thừa cho quần áo à? Cái đồ trà xanh lòng lăng dạ thú này, cô dám mắng tôi à? Mấy người phụ nữ nạn nhân cũng xông tới. Giữa thanh thiên bạch nhật mà dám phá hoại sạp hàng của đơn vị nhà nước à? Còn định hành hung người khác nữa sao? Tôi thấy các người muốn vào đồn ngồi vài ngày rồi đấy. Không muốn bị khép tội lưu manh thì cút hết cho tôi. Ai còn dám gây rối, bắt hết cho tôi. Tống hết đi lao cải. Hai chiêu lao cải nặng tựa ngàn cân. Mọi người chỉ đành ngậm đắng nuốt cay từ từ tản đi. Một lũ nghèo kiết xác, muốn tiền đến phát điên rồi. Yên tâm, có tôi ở đây, trời không sập xuống được đâu. 3 giờ chiều, Lý Đức Phát vừa bảo Tô Nhu mang bao tải tiền mới thu được hôm nay, cất vào quỹ bí mật của mình. Đang nhởn nhớ huýt sáo, chắp tay sau lưng đi dạo. Đến rồi, cuối cùng cũng đến rồi. Chắc chắn là lá thư tố cáo đã có tác dụng. Là người bên trên đến bắt lão già Vương Hưng Đức rồi. Vương Hưng Đức, ngày tàn của ông đến rồi. Ái cha, chào các vị lãnh đạo, các đồng chí. Các anh cuối cùng cũng tới rồi. Lãnh đạo không biết đâu, xưởng Hồng Tinh dạo này trường khí mù mịt. Có kẻ muốn lập vương quốc riêng, co xưởng như vườn sau nhà mình ấy. Anh là Lý Đức Phát. Chúng tôi niêm phong phòng tài vụ, cả văn phòng giám đốc nữa. Toàn bộ sổ sách, chứng từ đều phải bị phong tỏa. Lý Đức Phát sướng rơn trong lòng. Nhất là kho số 1, với đống sổ sách làm ăn với hộ cá thể Giang Miên, toàn là vết nhơ thôi. Đồng chí Lý Đức Phát, phiền anh tập hợp toàn bộ cán bộ công nhân viên đến đại hội đường họp. Chuyện này cần nói rõ trước mặt mọi người. Vâng, rõ ạ. Nửa tiếng sau, tại đại hội đường xưởng dệt, hàng trăm công nhân đã có mặt. Thưa các đồng chí, các anh em công nhân, xưởng chúng ta có một con sâu làm dầu nồi canh. Để mọi người thấy rõ bộ mặt thật của kẻ đó, chúng tôi mời đến một nhân chứng quan trọng, đồng chí Tô Nhu. Tô Nhu cầm kẹp hồ sơ dày cộp, từng bước tiến lên lễ đài. Giám đốc Vương, ông cũng có ngày hôm nay à? Ban đầu dám khinh thường quần legging của tôi, hôm nay tôi sẽ khiến ông thân bại danh liệt.
Thưa các vị lãnh đạo, thưa toàn thể anh em công nhân, có kẻ đã lợi dụng chức quyền, đem lại vải dệt kim có dạn tốt nhất của xưởng, bán rẻ cho Giang Miên. Một con nhỏ thôn quê, một kẻ chỉ biết dựa hơi đàn ông để đầu cơ đào bả. Cô ta lấy tư cách gì mà lấy đi vật tư của nhà nước? Tôi có bằng chứng. Nhật ký Giang Miên ra vào phòng giám đốc, chứng từ giao dịch bí mật, tất cả đều là bằng chứng thép. Ngoài vấn đề kinh tế, còn có cả vấn đề tác phong nữa. Giang Miên đó trông thì lẳng lơ yêu quái, cứ dăm bữa nửa tháng lại chạy đến phòng giám đốc. Mỗi lần ở lại là cả buổi trời. Chuyện này mà không có gì mờ ám thì ai tin chứ? Giám đốc Vương làm cách mạng cả đời, sao có thể như vậy được? Cầm miệng, ai còn dám nói đỡ cho phần tử hủ bại sẽ bị coi là đồng lõa và xử lý luôn. Tức thì không ai dám hò hé gì nữa. Giám đốc Vương, ông còn gì để nói không? Giám đốc Vương à, mọi người chỉ tận mặt rồi kìa. Ông thực sự không định thanh minh vài câu sao? Ôi, náo nhiệt thế này sao? Đang họp đại hội tuyên dương hay là đang diễn kịch vậy? Giang Miên, cô còn dám tới đây à? Tổ thanh tra đang điều tra cô đấy. Đúng là tự chui đầu vào lưới. Nghe nói mọi người đang tìm tôi à? Trùng hợp quá, tôi cũng đang tìm mọi người đây. Phó giám đốc Lý, Tô Nhu. Mấy bao tài tiền đen tối từ việc bán áo độc đó. Hai người Tiêu có thấy an lòng không? Tổ trưởng Triệu, chính là cô ta. Cô ta chính là kẻ quyến rũ giám đốc, là hộ cá thể chiếm đoạt tài sản nhà nước đó. Cô chính là Giang Miên. Có người tố cáo cô liên quan đến giao dịch quyền tiền. Mời cô phối hợp điều tra. Phối hợp chứ, đương nhiên là tôi phối hợp. Nhưng tổ trưởng Triệu này, trước khi điều tra tôi, anh có nên làm rõ các quan hệ pháp lý chứ không? Đây là hợp đồng góp vốn kỹ thuật giữa tôi và xưởng dệt Hồng Tinh. Còn có cả văn bản công chứng phân chia lợi nhuận, có đóng dấu của phòng công chứng huyện Hàn Hoi nhé. Mỗi một xu tôi thu nhập được đều dựa trên bản vẽ thiết kế và hướng dẫn kỹ thuật. Giấy trắng mực đen, hợp tình hợp lý hợp pháp. Tôi thanh niên trí thức, cô cũng là người có học mà. Biến hợp tác kỹ thuật hợp pháp thành giao dịch quyền tiền. Chữ nghĩa của cô trả hết cho thầy cô rồi à? Không thể nào. Hộ cá thể sao có thể chia hoa hồng với doanh nghiệp nhà nước? Đây chính là đầu cơ đảo bả. Tổ trưởng Triệu, sở dĩ tôi im lặng nãy giờ là vì muốn xem đám yêu ma quỷ quái trong xưởng này có thể nhảy nhót được bao lâu. Đó là một văn bản dấu đỏ do sở trực tiếp ban xuống về việc phê duyệt thí điểm cải cách kinh doanh đa dạng tại xưởng dệt Hồng Tinh. Con dấu đỏ chói của sở trên văn bản tỏa sáng rực rỡ. Được sự phê chuẩn của sở, xưởng dệt Hồng Tinh là đơn vị thí điểm cải cách đợt đầu của toàn tỉnh, cho phép thu hút vốn và kỹ thuật tư nhân, thực hiện mô hình mới, phân phối theo lao động và chia hoa hồng theo vốn góp. Toàn hội trường lặng ngắt như tờ. Lý Đức Phát ngã quỵ xuống ghế, mồ hôi vã ra như tắm. Phó giám đốc Lý, văn bản này đã có từ tuần trước rồi. Tôi định đợi đến đại hội công nhân tuần sau mới công bố, để cho mọi người một bất ngờ. Không ngờ anh lại nôn nóng đến vậy. Diễn cho tôi xem một màn ép cung hay thế này. Giám đốc, tôi không biết mà. Tôi cũng là vì xưởng thôi. Tôi bị người đàn bà này che mắt rồi. Sổ sách của chúng tôi đã rõ ràng rồi, đúng quy định, hợp pháp, có văn bản dấu đỏ của tình báo kê. Vậy thì bây giờ, có phải nên kiểm tra sổ sách của phó giám đốc Lý các người không? Tôi thì có sổ sách gì chứ, tôi thanh liêm chính trực lắm. Trưởng phòng Lý này, đừng đứng trong góc xem kịch nữa. Đến lượt anh lên sân khấu rồi đấy. Tổ trưởng Triệu, tôi muốn tố cáo. Tôi có bằng chứng thép về việc Lý Đức Phát tham ông công quỹ và lập quỹ đen riêng. Lý Vệ Đông, anh ngậm máu phun người. Đây là hồ sơ bán hàng thực tế của Lý Đức Phát và Tô Nhu. Trong ngày hôm qua và hôm nay, lợi dụng để sản xuất quần áo kém chất lượng. Chỉ trong 2 ngày, doanh thu đã lên tới 23.000 tệ. Nhưng số tiền này không hề vào quỹ chung của xưởng một xu nào. 23.000 tệ sao? Các công nhân bên dưới xôn xao. Đây là bằng chứng. Nửa đêm qua, đích thân Lý Đức Phát đã chuyển một bao tải đầy tiền đại đoàn kết về căn nhà nhỏ của lão ở phía tây thành phố, trong đó toàn là tiền công quỹ từ việc bán áo độc mà có. Các anh em công nhân, tham ông chỉ là một phần tội trạng của chúng thôi. Điều đáng sợ hơn là, để trục lợi, chúng coi mạng sống của nhân dân như cỏ rác. Tôi là trưởng khoa da liễu bệnh viện huyện. Qua xét nghiệm, trong số vải vóc của lô quần áo này còn tồn dư lượng lớn thuốc nhuộm công nghiệp cực độc. Hàm lượng formaldehyde vượt mức cho phép 80 lần. Thứ hương thơm đó thực chất là hương liệu công nghiệp rẻ tiền. Tiếp xúc lâu ngày sẽ gây tổn thương nghiêm trọng đến đường hô hấp và hệ thần kinh. Công nhân bên dưới hoàn toàn phẫn nộ. Hèn gì vợ tôi tối qua ngửa đến mức phát khóc. Hóa ra là do lũ súc sinh các người hại. Cái đồ lòng lang dạ thú. Trả tiền đây, không thì hôm nay tống các người vào lồng heo. Tổ trưởng Triệu, đây là chìa khóa căn nhà nhỏ ở phía tây của Lý Đức Phát. Tôi vừa lục được trong ngăn kéo văn phòng của lão ta. Lý Đức Phát ngã quỵ xuống đất, người run bần bật. Một mùi khai khó chịu bốc lên.
Lão ta sợ đến mức tè ra quần ngay tại chỗ. Giải đi, đến phía tây thành phố. Dưới gầm giường căn nhà nhỏ đó, cảnh sát thu được 2 đống tiền xếp ngay ngắn. Là cô ta, là con hồ ly tinh này quyến rũ tôi. Là cô ta bày mưu tính kế, dùng vài vụn tìm xưởng đen để bán áo hương liệu độc. Cô ta nói lật đổ được Vương Hưng Đức thì tôi sẽ được làm giám đốc. Tiền cũng là do cô ta bảo giấu ở đây. Lý Đức Phát, ông bốc phét vừa thôi, rõ ràng là lão già dê sùng ông thèm khát thân thể tôi. Ông chê lương thấp, đỏ mắt vì thấy Giang Miên kiếm tiền nên xúi giục tôi mới giúp ông làm ăn phi pháp. Nhổ vào, cái loại trà xanh tự dâng tận miệng thì ai mà chẳng sơi. Hai kẻ đó lao vào cắn xé nhau như chó điên. Những lời chửi rủa thô thiển vang dội khắp sân nhỏ. Đủ rồi, mang hết đi cho tôi. Rốt cuộc cô trọng sinh hay tôi trọng sinh vậy? Giang Miên, cô là yêu quái. Tôi thanh niên trí thức này, trọng sinh không phải kim bài miễn tử đâu. Bộ não mới là thứ quan trọng, thập niên 80 khắp nơi là vàng. Vậy mà cô cứ thích đâm đầu vào địa ngục. Vào trong đó mà cải tạo cho tốt đi. Đạp máy khâu cho nhanh vào, may ra còn được giảm án. Đồng chí Tiểu Giang, thay mặt toàn thể công nhân viên, tôi cảm ơn cô. Nếu không có cô, không biết cái ung nhọt của xưởng chúng ta còn lớn đến mức nào nữa. Giám đốc Vương khách khí quá. Chúc mừng ký chủ. Phát hiện ký chủ trong chiến dịch dẹp loạn phản diện lần này. Chỉ dùng miệng không dùng tay. Chỉ số cá mặn đạt cấp ECC. Đang kết toán phần thưởng hệ thống. Chúc mừng ký chủ nhận được gói quà trang trí nội thất sang trọng thập niên 80. Phần thưởng này do Vương Hưng Đức cung cấp. Đồng chí Tiểu Giang, cả người anh em Lục Đình lần này cái thân giả này coi như nợ hai người một ân tình lớn. Lý Đức Phát phạm nhiều tội, bị kết án 15 năm. Tô Nhu là chủ mưu, bị kết án 8 năm, bị đưa đến nông trường Hồng Sơn ở Tây Bắc để lao cải. Giang Miên uể oải đáp lại một tiếng, cô quan tâm đến phần thưởng hệ thống hơn. Tôi đã dùng xuất lập công của xưởng để đăng ký cho hai người một lô chỉ tiêu đặc biệt, tủ lạnh, tivi màu 211 in, máy giặt tự động, phiếu mua hàng và phiếu nhận hàng bình nóng lạnh. Vương Hưng Đức đi tới bên cửa sổ, nhìn ra cổng xưởng, đám đông đang cầm quần áo rách đòi giải trình, gương mặt đầy vẻ lo âu. Giờ người đến trả hàng đông như chảy hội. Cái bảng hiệu mấy chục năm của xưởng mà đổ xuống thì làm ăn khó lắm đây. Giám đốc Vương, chuyện này không khó. Thứ nhất, dùng số tiền bẩn đã thu hồi được thanh toán viện phí cho những bà con bị trúng độc trước. Thứ hai, ra thông báo nói rằng xưởng cũng là nạn nhân. Bất cứ ai đã mua phải áo độc đều được đổi mới miễn phí. Đổi miễn phí á, thế thì lỗ bao nhiêu tiền chứ? Không thể tính toán như vậy được. Áo độc thu hồi về là bằng chứng. Đổi quần áo tốt gọi là marketing truyền miệng. Các bà cụ nhận được áo mới về kể lại. Chuyện xấu sẽ thành chuyện tốt thôi. Hay, đúng là một chiêu cải từ hoàn sinh. Lô áo đổi này, xưởng sẽ tính hoa hồng cho cô theo giá xuất xưởng 15 tệ mỗi chiếc. Thế thì cảm ơn giám đốc Vương nhé. Tiện thể trong thông báo hãy nói rõ, phiên bản phúc lợi chỉ dành để đổi cho bà con thôn xóm thôi. Còn phiên bản nữ hoàng chính hãng vẫn chỉ cung cấp cho cửa hàng hữu nghị.